Tôi là một người vô cùng may mắn. Tôi thu hút may mắn mỗi ngày. May mắn theo tôi mọi lúc và mọi nơi. Tôi tích cực, lạc quan trong mọi hoàn cảnh. Tôi luôn tập trung vào những điều tốt đẹp. Tôi an toàn và được bảo vệ bởi vũ trụ quyền năng. Tôi là một người hạnh phúc. Tôi là một nam châm thu hút những điềm lành và may mắn. Tôi xinh đẹp từ bên trong ra bên ngoài. Tôi xứng đáng có được may mắn trong cuộc sống. Tôi tạo ra thực tại của chính mình. Tất cả mọi thứ đều hoàn hảo với tôi. Phước lành bao quanh tôi trong mọi khoảnh khắc. Tôi luôn đầy đủ. Tôi luôn được mọi người yêu mến. Tôi là người may mắn. Tôi mang may mắn đến mọi nơi. Tôi luôn nhìn mọi việc bằng con mắt trí tuệ với tầm nhìn rộng. Tất cả những gì xảy ra đều là cơ hội mang đến may mắn cho tôi. Suy nghĩ, lời nói và hành động của tôi đem lại may mắn cho chính tôi và mọi người. Số mệnh của tôi rất may mắn. Tôi là một người vô cùng may mắn. Tôi thu hút may mắn mỗi ngày. May mắn theo tôi mọi lúc và mọi nơi. Tôi tích cực, lạc quan trong mọi hoàn cảnh. Tôi luôn tập trung vào những điều tốt đẹp. Tôi an toàn và được bảo vệ bởi vũ trụ quyền năng. Tôi là một người hạnh phúc. Tôi là một nam châm thu hút những điềm lành và may mắn. Tôi xinh đẹp từ bên trong ra bên ngoài. Tôi xứng đáng có được may mắn trong cuộc sống. Tôi tạo ra thực tại của chính mình. Tất cả mọi thứ đều hoàn hảo với tôi. Phước lành bao quanh tôi trong mọi khoảnh khắc. Tôi luôn đầy đủ. Tôi luôn được mọi người yêu mến. Tôi là người may mắn. Tôi mang may mắn đến mọi nơi. Tôi luôn nhìn mọi việc bằng con mắt trí tuệ với tầm nhìn rộng. Tất cả những gì xảy ra đều là cơ hội mang đến may mắn cho tôi. Suy nghĩ, lời nói và hành động của tôi đem lại may mắn cho chính tôi và mọi người. Số mệnh của tôi rất may mắn. Tôi là một người vô cùng may mắn. Tôi thu hút may mắn mỗi ngày. May mắn theo tôi mọi lúc và mọi nơi. Tôi tích cực, lạc quan trong mọi hoàn cảnh. Tôi luôn tập trung vào những điều tốt đẹp. Tôi an toàn và được bảo vệ bởi vũ trụ quyền năng. Tôi là một người hạnh phúc. Tôi là một nam châm thu hút những điềm lành và may mắn. Tôi xinh đẹp từ bên trong ra bên ngoài. Tôi xứng đáng có được may mắn trong cuộc sống. Tôi tạo ra thực tại của chính mình. Tất cả mọi thứ đều hoàn hảo với tôi. Phước lành bao quanh tôi trong mọi khoảnh khắc. Tôi luôn đầy đủ. Tôi luôn được mọi người yêu mến. Tôi là người may mắn. Tôi mang may mắn đến mọi nơi. Tôi luôn nhìn mọi việc bằng con mắt trí tuệ với tầm nhìn rộng. Tất cả những gì xảy ra đều là cơ hội mang đến may mắn cho tôi.
suy nghĩ, lời nói và hành động của tôi đem lại may mắn cho chính tôi và mọi người. Số mệnh của tôi rất may mắn. Tôi là một người vô cùng may mắn. Tôi thu hút may mắn mỗi ngày. May mắn theo tôi mọi lúc và mọi nơi. Tôi tích cực, lạc quan trong mọi hoàn cảnh. Tôi luôn tập trung vào những điều tốt đẹp. Tôi an toàn và được bảo vệ bởi vũ trụ quyền năng. Tôi là một người hạnh phúc. Tôi là một nam châm thu hút những điềm lành và may mắn. Tôi xinh đẹp từ bên trong ra bên ngoài. Tôi xứng đáng có được may mắn trong cuộc sống. Tôi tạo ra thực tại của chính mình. Tất cả mọi thứ đều hoàn hảo với tôi. Phước lành bao quanh tôi trong mọi khoảnh khắc. Tôi luôn đầy đủ. Tôi luôn được mọi người yêu mến. Tôi là người may mắn. Tôi mang may mắn đến mọi nơi. Tôi luôn nhìn mọi việc bằng con mắt trí tuệ với tầm nhìn rộng. Tất cả những gì xảy ra đều là cơ hội mang đến may mắn cho tôi. Suy nghĩ, lời nói và hành động của tôi đem lại may mắn cho chính tôi và mọi người. Số mệnh của tôi rất may mắn.